Hello and welcome to another video by Johnny. Chào các bạn một video khác của Johnny nha. So and now I will speak. I will teach a one-on-one class. This is a writing test, and the students, Miss Ngọc, well, basically she is doing IELTS General, and she needs help with writing here. Hôm nay là bạn học sinh này tên là Ngọc mà học 1-1 với mình, và bạn cần phải sửa writing. Thì okay, so Miss Ngọc, what do you need for the IELTS writing? Like 5.5? No? 6.5, minimum 6.0, right? Okay. Yeah. Okay, 6 chấm tối thiểu. Okay, good. So let's look at this one now. So before we go on, I need to remind you of something to achieve a band 6 minimum. Trước khi mình đi tới tiếp theo thì mình phải nói rõ là cái tiêu chuẩn để đạt được cái band 6 của writing là gì. So writing test 1 is 33% of your score, and writing test 2 is 66% of your score. Because 20 minutes for test 1, 40 minutes for test 2. Nó chia thời gian ra 1/3, số điểm nó sẽ là cái test 1 tại vì 20 phút. Còn 40 phút còn lại là do cái test 2, cho nên nó sẽ chiếm 66% số điểm lận 2/3. Và cái yêu cầu của nó đã được band 6 là gì? Thứ nhất đó là cái nội dung á, nó phải trả lời đúng y chang như cái yêu cầu của cái đề bài nó muốn hỏi cái gì thì mình trả lời cái đó. Đó là task response á, nó trả lời lại đúng y chang, không có thiếu cái gì cả. Những cái điều mà đề bài yêu cầu. So basically, the first point is task response. You have to answer everything the task asks you to. Not more, not less. No more, no less. Okay? And you should never be out of topic. Không được lạc đề, out of topic. Okay, and the second thing to achieve band 6 is that the way you write must be clear. IELTS writing must be very clear, okay? Do not try to write in a way that confuses the examiners. Nhớ nha, IELTS writing bắt buộc là nó phải rõ ràng ra hết về logic, về các thứ. Chứ nó đừng có giống kiểu mà làm cho giám khảo đọc bài vô, ta tự hỏi, đặt dấu chấm hỏi bạn này hàm ý gì. Don't force the examiners to read your essay like reading a reading passage 3, you know. Đừng có bắt cái người mà chấm thi mình phải coi cái bài của mình đọc nhức cái não, giống như kiểu mà đoán xem ý của thí sinh là gì, giống như đọc reading passage 3 nha, không được nha. So try to make things clear. Every sentence are linked together well, okay? Mình phải làm sao cho mọi ý tưởng, mỗi câu nó liên kết với nhau chặt chẽ. You do not have to use very fancy words or academic. You do not have to use very academic words or high-level vocabulary. But your writing must be clear. Every sentence must be well linked together. Không có cần thiết phải dùng những từ mà nó khủng khiếp, mà nó cao, mức độ cao hay gì cả. Cái quan trọng nhất ở đây là gì? Là sự không lạc đề thứ nhất, task response. Thứ nhì, sự kết nối giữa các câu trong một cái đoạn văn, ý tứ của nó đóng vai trò gì. Còn cái vụ mà văn phạm với từ vựng á, nó chỉ đóng một phần yếu hơn so với lại những yêu cầu khác mà thôi. So basically grammar and vocabulary is only about 30% total of your score. Task response is 40%. Coherence and cohesion is how the sentences link together, how the ideas link together, 30%. Các bạn nhớ nha, làm đúng cái câu đề là 40% số điểm rồi. Cái vụ mà kết nối ý các câu, kết nối logic giữa các câu, 30% số điểm nữa. Tập trung vào hai cái đó là ổn. Còn cái grammar với lại cái từ vựng nó chỉ chiếm có tổng cộng 30% còn lại thôi. Okay, if you write your essays and it confuses the examiner, your score will drop down to band 5, remember. Nếu các bạn viết cái bài viết mà cái điểm của mình, mà cái bài á, nó nghe đọc khó hiểu quá, nó sẽ rớt xuống band 5 nha mọi người.
Không còn band 6 đâu. So how to achieve band 7? Band 7, of course, you have to do all the good thing of band 6, yeah? And you have to write in a way that show your sense of style. Muốn được band 7 đương nhiên phải được tất cả những điều tốt đẹp của band 6 rồi. Và nó còn một cái nữa, đó là phải show được cái phong cách viết. So it means that band 7, everything you write must have style. And it sounds like people want to read more, you know. It sounds good. It sounds like something that people want to read more. Band 7 người ta sẽ thấy hay quá, người ta muốn nghe thêm, muốn đọc thêm. Band 7 đã viết báo được rồi. Okay, so let's continue with this one now. So writing task 1. You should spend about 20 minutes on this task. You recently received a letter from a friend asking for advice about whether to go to college or to try to get a job. You think he or she should get a job. Bạn vừa mới nhận được một cái lá thư từ một người bạn hỏi lời khuyên về cái chuyện liệu là nên đi học cao đẳng đại học hay là ráng sao mà có được công việc. Thì bạn đi theo hướng là bạn nghĩ anh ta hoặc cô ta nên nên nhận công việc đó chứ không đi học đại học. So now you want he or she to get a job, but not going to the college, right? Sorry, can I ask you one Yes, question? please ask me something. The using of college. College. This is college. College. So it's different with university. Well, college and university is the same thing. Nó là cùng một thứ đấy. So in UK we call it university. In the US we call it college, but it's the same thing. Nó đều là một thứ nha, chứ nó không có chia ra cao đẳng đại học giống Việt Nam đâu nha. Nó chỉ là cách gọi khác nhau, bên Mỹ gọi là college, bên Anh gọi là university thôi. So you think he she should get a job, so you must write in a way to convince him or her to get a job, okay? Cái bài này là bạn nghĩ anh ta cô ta nên có công việc. Tức là mình phải biết làm sao mà thuyết phục cái người này để nhận việc chứ đừng có đi học đại học. Now, write a letter to this friend. You have to viết thư cho bạn này. In your letter, you say why he or she would not enjoy going to college. Trong cái lá thư của mình nó phải có cái gì? Giải thích hoặc là làm sao đó để mà thuyết phục anh ta cô ta là người ta sẽ không có thích đi học đại học cao đẳng đâu. Explain why getting a job is a good idea for him or her. Giải thích tại sao có được công việc là một ý tưởng tốt cho anh ta cô ta. Suggest types of jobs that would be suitable for him or her. Đưa ra đề nghị những cái loại công việc mà có thể phù hợp với anh ta hoặc cô ta. Alright. So you should write according to these points, okay? Stick to this point. Bắt buộc phải viết dựa vào mấy cái luận điểm này nha, mấy cái điểm này nha. Không được thiếu một cái luận điểm nào đây nha. You should not forget or ignore any point in here, okay? So you begin your letter with dear something, do not need to write any addresses. Không cần viết địa chỉ, phải bắt đầu lá thư bằng chữ dear gì đó. So when you write a letter, you have to see who you are writing this letter to. Khi mình viết thư bắt buộc phải hiểu được cái giọng văn là mình đang viết cái lá thư này đến với ai. So if you write it to a friend, someone you know well, someone you are close to, like a friend, you should write it in a informal way. Khi mình viết thư cho bạn bè mình hoặc người thân, những người mà thân thuộc á, mình không có bao giờ viết trịnh trọng được. Mình nên viết theo cái giọng văn không trịnh trọng nha. Thân thiết. If you write it to a manager or someone you just met once, but you know the name, or someone from, say, a boss or your manager, you should use a semi-formal tone. Khi mình viết cho ông chủ hoặc là viết cho cái ông giám đốc của mình hoặc cái người thuê mướn mình hoặc là một cái người mình chỉ mới gặp một cái lần đầu thôi nhưng mà biết tên người đó, chưa có thân. If you are not close to a person, you use semi-formal tone, okay? Mình phải dùng là giọng văn bán trịnh trọng, tức là không hoàn toàn trịnh trọng cũng không hoàn toàn là suồng sã, thân thiết.
But if you write a letter to a professor or the government, you have to use formal tone, okay? Viết thư cho giáo sư hoặc là viết thư cho chính quyền thì bắt buộc phải dùng giọng văn trịnh trọng nha các bạn. Okay, so let's see. Best wishes is a correct way because you're writing to friends, yeah. Dùng chữ best wishes ở đây là chính xác, tại vì mình viết cho bạn bè mình mà, những lời chúc tốt đẹp nhất là ổn, ok. You can even write love, có thể dùng chữ love cũng được, mà best wishes cũng rất là ổn. Okay, dear my, I just want to let you know that I've just received your letter about asking. You received your letter asking my advice. Just received your letter asking my advice. About going to college or getting a job. This is a very important decision for you, I think. Very important decision for you. So I'm writing to you immediately to share my opinion. Dùng hiện tại tiếp diễn này cũng được, tại vì cái này là văn cái viết cho bạn bè nó không cần phải trịnh trọng. Nếu mà viết cho dùng cái giọng văn bán trịnh trọng hoặc là trịnh trọng á, mình nên tránh dùng cái tiếp diễn, tại vì nên dùng cái dạng thể hiện tại đơn á, nó sẽ trịnh trọng hơn là tiếp diễn. So if you use a semi-formal or formal tones, you should not use the present continuous tense. You should use present simple tense only, because present simple tense, it sounds more formal compared to the continuous one. So this is good. Firstly, as I've known you since we were little kids. Okay, trong IELTS chúng ta tránh cái chữ kid nha các bạn. Tại vì cái kid nó có một cái nghĩa mà tiếng lóng, đó chính là cậu trai cô gái mới lớn. Tránh tiếng lóng, tránh những từ bị cấm. So in IELTS, people try to avoid words that are informal, too informal, slang or taboo. Slangs or taboos, những từ bị cấm hay là từ lóng. Because kids also has a meaning that it's a slang for a young boy or a young girl, so you should not use the word kids. So use the word children instead, okay? Dùng chữ children thay vào nha. So you should not use mom and dad either. Use mother or father, okay? Don't use kid, use children, okay? Đó, tránh mấy cái từ đó. Mom thì thành bằng mother, dad thì thay bằng father. Không dùng chữ stuff nữa nha. Chữ stuff là một cái thứ này thứ kia, cái giọng văn nó nghe nó không được tốt lắm. So don't use the word stuff either. Use the word item, objects, things, okay? I am sure that you are not good at studying. What is J here? Cái chữ J này là gì vậy ta? Sorry? Smiling icon. Smiling icon. No, không có dùng mấy cái emoticon nha, không có dùng mấy cái như vậy nha. Viết thư nó không dùng cái như vậy. Tại vì IELTS vốn kiểu gì nó cũng đòi hỏi phải là nghiêm túc, you know. So IELTS they want it serious, so do not use smiling emoticon or something like that, please. And I'm sure that you're not good at studying. Therefore, taking a college entrance examination will be a big challenge for you. Yes. Furthermore, I've got gotten or got, but here they wanted gotten, I think. I've gotten many sharings. I think shares, yeah. Many shares, những lời chia sẻ. I've gotten many shares from my friend at college that the knowledge we receive
It's quite theoretical and many of the subject and many of the subjects. Are not used in real life. Nhiều môn học không có hữu ích trong đời sống thực sự, đúng không? Chứ không phải được sử dụng trong đời sống thực sự. Nó đúng là cái kiến thức của nó, kiến thức của nhiều môn học nó không được sử dụng, chứ không phải là nhiều môn học không được sử dụng. Cái này là cái vấn đề về logic nè, logic problem. A lot of knowledge in many of the subjects are not used in daily life. Yes, but not the subject are not used in daily life. Many of the subjects are not useful in daily life. Sounds much better. Nó nghe tự nhiên hơn nếu mà nói là nhiều môn học không có hữu ích trong cuộc sống. Going to college also means that, cái ý này nó giống như là cái ý phụ thêm gì đó. So this seems like another idea you want to add in there. So try to use a linking words, something. Ý phụ thêm mình nên thêm một cái từ nối nào đó. I think moreover or maybe secondly. Because you use firstly already. Mình dùng chữ firstly rồi mà, cho nên này secondly đi. I think also means you have to invest your time, obey the school regulation. Cái từ obey này là tuân lệnh không cãi lại, nó là một cái từ khá là mạnh nha. Mình nên dùng chữ observe the rules, you know, observe the rules. Observe the rules means like you follow the rules but you can question the rules. And if you see that it's not right, you do not follow it. Observe là tuân theo luật nhưng mà có hỏi, nếu mà có đặt dấu chấm hỏi nếu mà cái luật đó nó sai, và được quyền không tuân theo nếu mà thấy nó sai trái. Còn obey là cứ tuân theo mà không cần biết phải trái gì cả. Nó dùng chữ observe the rules nó phù hợp hơn. It's observe is much better in this case. School's regulation and rules. Tránh cái viết tắt này nha. No abbreviations. In IELTS, be careful. Không viết tắt nha. Hai chữ N. Observe the school regulations and rules. Và cái này thêm một ý khác, mình nên có một cái dấu phẩy ở đây. This is important, okay? Nó giống như là it's like this. A, comma, B, comma, and C. Cái điều này có thể là các bạn sẽ thấy nó hơi bị lạ lùng như tiếng Việt, nhưng mà bắt buộc tiếng Anh phải biết nha. Mình nêu ra 3 cái ví dụ. Thì cái ví dụ A, phẩy, B, phẩy và C nó mới đúng. This is the right way, Miss Ngọc. You need to know this one. A, comma, B, comma, and C. So invest your time, observe the school rules and regulations, comma, and taking examinations. Here you use the verb invest, observe, so you have to use take in here. Nó phải cùng cái dạng động từ nha. Bây giờ 3 thứ nêu ra thì cái thứ đầu tiên mình dùng chữ invest dạng động từ nguyên mẫu, observe động từ nguyên mẫu luôn, thì take cũng là nguyên mẫu luôn. Nó gọi là cấu trúc song song, parallel structure. Parallel structure. Cấu trúc song song, nó phải đồng dạng song song với cấu trúc á. Parallel structures, you know. Well, and take examinations, which I'm well aware. I think well aware is one word. Tính từ này một từ không ta? Is it well aware one word? No, maybe. It's not in here. I'm well aware that, I think 2 words, yeah. I'm well aware that you don't like at all. Nếu mà mình dùng cái dạng hiện tại đơn như thế này, chứng tỏ là nó là một cái sự thật hiển nhiên của người đó rồi.
If you use the present simple in here, it means you're talking about a fact about a person you know so well. A fact. Alright, now let's go look at the other one. Okay, on the other hand, getting a job, it's a suitable decision. Một cái quyết định phù hợp. It's a suitable decision for you as it fits with your outgoing, practical... ba thứ nè. Look at this one. So, 3 things you need this comma. Cần phải có dấu phẩy này nè. This comma is important. Fits with your outgoing, practical, and active personality. Mình đưa ra lời khuyên thì mình cũng không có chắc chắn hoàn toàn đây là một cái sự thật hiển nhiên 100% được. Không chắc chắn là nó là một cái quyết định phù hợp được. Mình nên là làm mềm mại cuộc tranh luận này ra bằng cách mà dùng những cái từ như có lẽ, dường như là, có vẻ như là. Tại vì trong cuộc sống không có gì là hoàn toàn chắc chắn hết đó. Làm sao mình biết được là kiếm được công việc là một quyết định phù hợp? Lỡ đâu nó kiếm việc xong một cái rồi nó hối tiếc thì sao? Cho nên mình nên dùng những cái từ không chắc chắn lắm để nó làm cho giống như là nó khách quan vấn đề hơn. Chứ không có gì hoàn toàn 100% chắc chắn cuộc sống này luôn á. You know, Miss Ngọc? So, you are trying to give advice. So, sometimes you're not sure whether this one will work or not. So, use something like can, could, may, might, or seems to be, appears to be, you know, in the job. Can be a suitable decision for you. Mình dùng cái chữ là có thể, chuyện có công việc có thể là một cái quyết định phù hợp cho bạn. Có thể thôi. Tại tôi cũng có thể nghĩ là nó sẽ không phù hợp. Đấy, có thể không phù hợp, có thể không. You know, you never know exactly if it's suitable for you or not. Miss Ngọc, do you understand this? Yeah. Có rồi. Cái vụ mà làm mềm mại thông điệp ra chứ đừng dùng câu khẳng định quá nhiều á. Đó là một cái cái bài mình nói về cái đó luôn á, ở grammar á. So you should never be too sure of something in IELTS, okay? Because life, it's never 100% sure, you know. It can work, it may work, it seems to be, it appears to be, you know. Can be a suitable decision for you as it fits with your... Tại vì điều này có thể nó phù hợp. Tại mình đâu biết được là công việc đó chắc chắn phù hợp hay không. You can never be sure if a job fits with you with someone's personality or not. So it may or it can fit. Đằng sau mấy cái modal verb, động từ khiếm khuyết như thế này, bắt buộc phải là một động từ mà nó ở dạng nguyên mẫu. So after modal verbs like can, could, may, might, should, ought to, plus verb in its natural form, cộng động từ ở dạng mà tự nhiên nguyên mẫu của nó. Alright. It's my cat. It may fit with your personality. May fit with your outgoing person. Okay. You can gain real, okay, you can gain real life experience and earn money at the same time. Okay, at the same time nó có một cái từ nó sang hơn, đó chính là simultaneously. Nhưng mà thường là mình viết thì cũng có thể thay bằng simultaneously đấy. Simultaneously, đồng thời á. Seem mean the same, you know. Cái chữ seem là the same, cùng lúc. Seem simultaneously mean at the same time. Moreover, you will have many chances to learn from your supervisor.
Maybe there are many supervisors, maybe. Chỗ này nó số nhiều rồi, chỗ này cũng số nhiều luôn nè, cho nó đồng dạng nè. You see? Plural, plural. Parallel structure again, cấu trúc song song lần nữa nè. Nếu đưa ra hai thứ này thì nó nên là nó cùng cái dạng số nhiều chẳng hạn. Plural, plural, you know, parallel structure. Parallel structure. Who are fully rich in street smart knowledge. Trời ơi, kiến thức mà giống kiểu chợ búa hả? Thay vì là kiến thức dành cho mọt sách hả? Wow, that sounds wrong, you know. That sounds wrong. Nghe nó rất là kỳ luôn á. Mà street smart là kiểu khôn chợ búa. Thay vì là khôn mà kiểu khôn sách vở, you know. Nhưng mà viết như vậy nó nghe nó kỳ lắm. Thực sự viết thư mình không bao giờ mà smart thì muốn giữ hai cái từ đó thì viết sao? Real life knowledge. Kiến thức đời sống thực sự, real life knowledge. Let's change the word street smart with who are rich in real life knowledge. Nhưng mà what's wrong với cái chỗ mà street smart? Because the tone, cái giọng điệu đưa ra cái từ đó nó kỳ cục lắm, nó không phù hợp với cái bài này. Một cái email á, không bao giờ mình viết thư cho một người nào khác mà ghi là kiểu không chọn mấy thằng cha đó sẽ khôn ranh chợ búa lắm, thay vì là chỉ như một sách. Theo chị biết là nó positive mà. No, it's not. Tại vì cái giọng điệu của cái từ đó, chị phải hiểu là cái giọng điệu của cái từ đó nó không phù hợp với lại cái ngữ cảnh của một cái email nhé, một cái viết thư như vậy. Có những cái từ á, nó nghe không phù hợp nha. Mình phải hiểu được điều đó. There's some word that doesn't fit in, you have to understand that. Thì dùng nó khi nào em? Let's say real life knowledge, okay? Đời sống thực sự là nó gọi là kiến thức đời sống thực sự, real life knowledge. Rather than theoretical one. Thay vì kiến thức mà lý thuyết là sách vở cũng như đó. Yeah, theoretical mean book smart something. Có nhiều cái từ đó, nó rất không phù hợp khi mình sử dụng trong email nha. Hoặc là những cái cách nói nó không phù hợp, mình phải để ý điều đó. Some the expressions might not work in IELTS. You have to understand that. Because you are an extrovert and very good at communication as well as high business sense. Này, cái động từ chính của nó là are nè. Thì hai này là động từ chính của nó là cái are rồi. So here the main verb is are. But here you have to use the new verb have a high business sense. Having, sorry. After as well as verb ing, yeah. As well as having a high business sense. Tại vì hai cái phần trên đây, bạn là người hướng ngoại và là người rất tốt về cái chuyện giao tiếp, thì cái động từ chính là cái chữ are này. Nhưng mà cái chuyện mà có cái ốc về kinh doanh thì nó phải là có ốc kinh doanh, nó phải dùng động từ have ở đây. As well as having a high business sense. Chỗ này dùng dấu chấm phẩy đi, tại vì nó giống như mình không muốn xài dấu chấm để kết thúc câu này, nhưng mà cái ý này nó vẫn có liên quan đến cái phần còn lại của câu mình vừa mới viết, thì mình dùng dấu chấm phẩy đi. This is called semicolon. This is called semicolon. Cái dấu chấm phẩy á, semicolon. Semicolon is used when you don't want to end the sentence. You don't want to split the sentence into two sentences, separate sentences, because the ideas are still linked together. So here, semicolon, so, comma, đó, chấm phẩy, so, xong rồi phẩy cái. I think a job in sales, in the sales field, trong cái ngành sales, in the sales field,
in the communication field, in the teaching field, in the IT field, you know. So you need this one. Will best fit you. Will fit you best, I think. Will fit you best. Sẽ phù hợp nhất với bạn, với chị. Will fit you best. The career roadmap is also broad and potential. Con đường nghề nghiệp hả? The career roadmap. Con đường nghề nghiệp phải không Ngọc? Ý Ngọc là vậy không? Đúng rồi. Nó là career path. We call it the career path, you know. It's also broad and full of potential. Đầy, rất là rộng và đầy tiềm năng thì đúng không? It's also broad and full of potential. Cái potential này là danh từ, có thể can use potential as a noun, you know. Đầy tiềm năng. Và trong IELTS tránh dùng cái dấu 3 chấm hoặc cái dấu mà vân vân và vân vân etc, tránh nha. Tại vì nó sẽ làm mình dùng cái dấu 3 chấm, dùng dấu vân vân giống như kiểu mình không muốn nói tiếp nữa. Nó làm cho người ta cảm thấy giống như là bị giấu đi thông tin vậy đó. Và trong IELTS nó bắt buộc là nó phải rõ ràng mọi thứ, cho nên là tuyệt đối tránh etc, tránh etc, tránh dấu 3 chấm. Do not use the 3 dots like this or etc or etc, okay? As I told you before, IELTS must be very clear. If you use etc, you're trying to hide away something, and that is bad because it makes the essay not clear. Cẩn thận nha, cái vụ 3 chấm gì á. Nói gì nói rõ hết ra chứ không có 3 chấm vân vân nha. Everyone need to buy something from someone. Cái này giống như một cái ý tưởng nhưng mà nó dẫn đến điều gì? Like this one is an idea and what does it leads to? Support for the career path. Nó giống như hai cái này nó cộng lại với nhau, nó mới dẫn đến một cái kết quả là tôi nghĩ rằng công việc trong sales sẽ phù hợp nhất, thì đúng hơn. It seems like these two combined together, it will lead to, I think, a job in sales will fit you best. So I think it's better like to start like this. Có lẽ tốt nhất nên làm như này. Cái khúc này mình quăng qua đằng sau cùng. So this one, just put it here. And then like this. Đó, đầu tiên bạn là người hướng ngoại và rất tốt và giao tiếp rất tốt, cũng như là có cái óc và kinh doanh tốt. Chấm. Con đường công danh nó rộng và đầy tiềm năng. Bạn biết đó, ai cũng cần phải mua cái gì đó từ ai đó. Xong rồi mới dẫn đến điều là vậy thì tôi nghĩ một công việc trong ngành sales sẽ phù hợp nhất với bạn. You know, these three ideas will lead to the last sentence. That's better. Nó sẽ tốt hơn nếu mà cho 3 cái ý này ra xong rồi đưa ra một cái kết luận nào đó. Nó sẽ cải thiện cái sự kết nối ý. But I think this one and this one need to have a linking words. Hai câu này chắc nên có một cái từ nối. Maybe also. Cũng vậy thì cái the career path also broad.
It's broad and full of potential. Okay. Alright. We can have a chat over phone sometimes. Sometimes mà nó viết chung là đôi khi nha. Còn cái chúng ta có thể tán gẫu điện thoại một lúc nào đó. Nó không phải là sometimes gì đâu, nó phải tách rời ra nha. Over the phone. And be careful with this one, okay? At some time, not sometimes. We can have a chat over the phone sometime this week. Because basically, sometimes with S, it's an adverb of frequency. Cái chữ sometimes có S mà viết chung nhau, nó là một cái trạng từ chỉ sự thường xuyên. Sometimes mà có S là đôi khi, mà trong trường hợp này sometime nó có nghĩa là một khoảng thời gian nào đó chúng ta có thể tán gẫu điện thoại một lúc nào đó nha. Một lúc nào đó là sometime. We can have a chat over the phone sometime this week. And I can introduce you to some of my friends who are working in sales. Okay, best wishes. Okay. Alright. Quite a few things to fix. But generally, it looks okay. It looks good. I think it's a band 6. If I do not fix anything, I think it's band 6. Mình nghĩ nếu mà mình không có sửa gì hết thì thực sự là cái bài task 1 này có thể band 6. I think. Mà sửa xong chắc lên 6,5 hoặc là có thể lên được 7. I think. Alright, so task 2. Let's go to task 2 now. Writing task 2. Employers sometimes ask people applying for jobs for personal information, such as their hobbies and interests, and whether they are married or single. Những người tuyển dụng lao động, những người thuê mướn lao động đôi khi hỏi những cái người mà đăng ký tìm việc á, cho cái thông tin cá nhân nè. Ví dụ như là hobby, sở thích và những cái mà ưa thích của họ và liệu họ có đã cưới hay là vẫn còn đang độc thân. Some people say that this information may be relevant and useful, others disagree. Một số người nói rằng thông tin này có thể là có liên quan và hữu ích. Một số người khác thì không đồng tình. You have to discuss both of these fields and give your own opinions. Mình phải miêu tả, mình phải discuss cả hai phía luôn và cho nhận định cá nhân của mình. So I read through your essays and I have to say that you use a lot of personal pronouns, Miss Ngọc. Ngọc dùng những cái đại từ nhân xưng khá là nhiều luôn á, mà không nên ở trong một cái writing task 2 nha. Tại vì đại từ nhân xưng tôi, anh ta, cô ta, chúng ta vậy đó, nó làm cái bài viết á, nó trở nên cá nhân quá và nó chủ quan, chứ nó không có khách quan như yêu cầu của IELTS nó muốn. So remember, in IELTS they want everything to be more objective, so you need to use less personal pronouns and more nouns. Biết dùng nhiều danh từ hơn và tránh dùng những đại từ nhân xưng. Have you ever gone through a job interview? So something like this. Well, nếu mà viết dùng nhiều đại từ nhân xưng như vậy, nó làm cái bài văn á, nó nghe có vẻ cá nhân, với lại nó không có phải là một cái điều gì đó mà áp dụng với lại chung trong xã hội như nó. Thì có thể bị giảm điểm xuống do cái giọng văn á. Nó ảnh hưởng đến giọng văn nha. It affects the tone of the essay. Yeah, Miss Ruby, Miss Ngọc, what do you say? Không, chị hỏi là người ta nói là give your own opinion. Yes, give your own opinion. You can write one I in the whole essay. Nếu nó kêu mình cho nhận định cá nhân của mình thì mình được quyền dùng một cái chữ tôi, một cái chữ I duy nhất trong bài thôi. But you use a lot of I in here. So how can we do this one? Have you ever gone through? Alright, so I think nói chung là cái lý của chị thì cũng ok.
I think your logic works very well, but you need to fix the tone. Cần phải thay đổi cái giọng điệu của bài, cách dùng là tránh dùng đại từ nhân xưng. You need to avoid using personal pronouns now and try to make it sound like you are doing a reading, you know, rather than like you're talking. Nên tránh những cái giọng điệu giống như Văn nói, tại vì đây là đang Văn viết mà. Okay. Have you ever gone through a job interview? You can change it to every workers in the market has undergone a job interview at some time in their career path. Mình có thể biến thành là mỗi người trong lực lượng lao động cũng đã trải qua một lần phỏng vấn, ít nhất một lần phỏng vấn trong cuộc sống lao động của họ. Đó là cái cách mà vừa biến thành văn viết á, thay vì là anh chị có bao giờ trải qua một cuộc phỏng vấn công việc chưa? Đó là Văn nói. Đó chị Ngọc hiểu không? You understand it? No? Mình biến nó thành cái logic của văn viết. You have to change it to like a writing kind of logic. So every workers have to undergo, phải trải qua, have to undergo or experience job interviews in their career path. Đó. Oh, every is like singular. Cái chữ every nó cộng với danh từ số ít. Right. So has. Mỗi người làm công phải trải qua những cái cuộc phỏng vấn công việc trong con đường công danh của họ. Những con đường công danh của họ. If yes, I am sure you will be asked. Nếu đúng vậy thì tôi chắc chắn bạn sẽ được yêu cầu một số cái thông tin cá nhân, ví dụ tuổi tác gì đó. Mình có thể biến thành là trong những buổi phỏng vấn đó, con người ta có thể bị hỏi những thông tin cá nhân. You can change it to in such occasions, trong những cái dịp như thế. Trong những cái dịp như thế, những thông tin cá nhân như thế này có thể được hỏi. Mình có thể dùng cái dạng mà bị động á. You can use a passive voice to avoid personal pronouns. Mình có thể dùng cái dạng mà bị động để mà tránh, né đi ai thực hiện hành động, né đi mấy cái đại từ nhân xưng. So some personal information such as age, marital status, nhớ phải nè, and even hobbies and interests may be asked. Một số thông tin cá nhân, ví dụ đống này có thể được hỏi. Mình không cần biết được hỏi bởi ai, tại vì dạng mà bị động á, nó ẩn đi cái đối tượng thực hiện hành động. So the passive form, they hide away who did the action. In this case, who asked. You do not need to know because you use the passive form now. Ok, chị Ngọc hiểu cái vụ mà ẩn đi đại từ nhân xưng không? Và dùng cái dạng mà bị động không? I don't hear you. Hiểu em, sure hiểu. Ok, vậy là tốt. Passive tense gì đó, passive active gì đó. Passive active chính xác. Thì cái dạng active nó hiện ra là đối tượng thực hiện hành động. Còn cái dạng passive nó sẽ ẩn đi đối tượng thực hiện hành động. Ví dụ như là điều này được hỏi, điều này được làm, không cần biết là được làm bởi ai hay hỏi bởi ai cả. Đó, nó ẩn đi được cái đối tượng thực hiện hành động, tức là nó ẩn đi được rất nhiều cái đại từ nhân xưng đó. Some people say that asking such kind of information it's appropriate and useful for employers. Some say that it's not relevant as sometimes it's too private or sensitive to share with strangers. Cảm thấy như hai câu này có thể kết nối với nhau. I feel like these two can link together, I think.
Một số người nói này, trong khi một số người có thể nói khác. Use this one to link them together. Trong khi. Không viết tắt như vậy nè trong IELTS nha. Try to avoid abbreviation, okay? So use it is with strangers. In my opinion, okay. They ask for your opinion, so you can say in my opinion once, and I would not vote. Cái chỗ này á, mình trả lời ngay thẳng vào cái nội dung nó yêu cầu give your own opinion thì mình được quyền ghi là theo nhận định cá nhân của tôi sẽ không có vote gì đó. Ok, một lần duy nhất thôi nha trong bài. Just only once in the essay, okay? You should not use I, my, something like that from here onwards. I would not vote for. Tôi sẽ không bỏ phiếu cho chuyện. I wouldn't vote for asking. Mình dùng chữ khác để dùng. Let's try to use another verb. I would not vote for gathering. Thâu tóm, thâu lấy. Gathering too personal information as. It may create a feeling of being discriminated. Bởi vì nó có thể tạo ra được cái cảm giác của chuyện bị phân biệt đối xử. Feeling being discriminated against. Alright, now at first, why employers want to gain as much information about, thay vì chữ you đi, thay vào bằng chữ workers hoặc là employees hoặc là job applicants, những ứng viên xin việc nè, ứng viên tìm việc, chứ mình không dùng chữ xin nha, tại không phải quan hệ xin cho, có xin xỏ gì đâu, chỉ là mình bán sức người ta trả tiền thôi. I don't like to use that Vietnamese expression to beg for a job because we don't beg for anything. Bỏ ra mấy cái đại từ nhân xưng là your nè. Apart from there, you can use there to refer to the word job applicants. Dùng cái chữ there này để mình nhắc lại, tham chiếu nhắc lại cái chữ job applicants này. Chứ trong trường hợp này chữ there này không tính với lại từ nhân xưng, cho nên mình chấp nhận được. Here there used to refer to the word job applicants, so it is not a problem to put it here. At first, I think just firstly, why do employers want to gain? Apart from their experience, cái này là kinh nghiệm hay trải nghiệm gì? Kinh nghiệm thì là experience không đếm được, còn trải nghiệm đếm được. Kinh nghiệm. So experience without S. An education background. It's educational background. Educational background. And on their resume. So once again, there here refer to job applicants. Một lần nữa cái chữ there thì nó nhắc lại chữ job applicants, nó không bị tính như lặp lại, hoặc là không bị tính như là đại từ nhân xưng. On their resume. I think it's a resume like this. There are some reasons, có một số lý do. First, liềm firstly rồi.
Okay, so we use firstly already, so we have to change this one somehow, or we have to change this one somehow. To begin with, để bắt đầu. To begin with, firstly, employers we can change with sometimes repeating words it's okay, but do not repeat it too much. Đôi khi lặp lại từ cũng ổn đấy, nhưng mà đừng có lặp lại quá nhiều thôi, được rồi. I think employers, firstly, employers thường là muốn, đâu phải ai cũng muốn judge đâu. You know, not everyone want to judge, so employers often, đó, dùng những cái từ làm mềm mại cuộc tranh luận đó, like soften the arguments. Not everyone want to judge, you know, they often want to judge applicants if they fit something. To fit something không có giới từ nha, there's no preposition after that. To fit the organization cultures or not, thì nó fit với cái văn hóa của tổ chức hay là không. Organizations, cultures or not. Secondly, tại vì cái they này nó refer cho cái word applicants, right? So the word they here refer to applicants. So if you use they here again, who's this they? It can cause confusion, right? Cái chữ they này nó nhắc lại cái chữ applicant đây rồi. Nếu mà dùng chữ they ở đây, không lẽ người ta sẽ hiểu là những người nộp đơn ứng tuyển muốn đòi hỏi sự tận tụy. Nó sai đúng không mọi người? Chữ they ở đây nó sẽ gây ra hiểu lầm, cho nên thay thế cái từ này. You have to change this day if you don't want to cause confusion here. Let's say business owners, những người chủ doanh nghiệp đi. Tại vì là chủ doanh nghiệp đương nhiên là employers, right? Of course, business owners are employers. Thường là họ chỉ thường muốn làm gì đó. Usually want to prove the commitment. What do you mean to prove for something? Let me check. You have to check everything when you do writing. Đó, sửa writing kỹ phải như vậy á, phải sửa, phải xét từng cái nhỏ vậy, như thám tử. To be like a detective when I check this writing for my student. Try to discover information other people do not want you to know by asking question carefully and not directly. Dò, hỏi dò, cái này là hỏi dò á. To probe là hỏi dò á. Dò hỏi. Want to prove the commitment of. Or loyalty for the position from the job seeker, such as question. Hỏi dò thì hỏi dò với cái gì, với những câu hỏi. I think with question. Probe someone with question related to hobbies and interests. Ok, cái chỗ này mình nghĩ nên tách cái chỗ này ra một câu đi, tại vì cái này nó dài quá rồi. This is too long of a sentence, you see. It's 46 words, it's too long of one sentence. Một câu 46 chữ là hơi bị quá dài đó. So maybe just end this sentence here. Kết câu ở đây đi. If candidates show that they have many hobbies, it may, cho nên phải có dấu phẩy nè.
mà để if xong rồi có phẩy đấy. It's a if clause, you need a comma here. It may cause the impression that they are not fully committed to work. Nó phải gây ra một cái ấn tượng rằng họ có thể thôi, chứ không phải là họ là chắc chắn như thế, cho nên mình không dùng hiện tại đơn ở đây. So it's just like impression that they might not fully committed, they might not be fully committed to the work. Committed, it's an adjective, so you need a to be verb here. Committed nó là một cái tính từ mang tính tận tụy, phải có động từ to be đằng trước. That they might not be fully committed to the work. Thirdly, they want to check the dedication. Works mà có S có nghĩa là những tác phẩm nghệ thuật nha. Nó nghĩa hoàn toàn khác với chữ work bình thường là lao động công việc. So work with S doesn't it mean piece of work, piece of art. Dedication for work. Careful with this word. They want to check. Cái chữ day ở đây á, nó sẽ gây hiểu lầm, tại vì chữ này day mình đã dùng để nói về candidates rồi nè. Day here refer to candidate, so you need to change this day if you don't want to cause confusion. Thirdly, business owners, managers, những người giám đốc, quản lý, có thể thay bằng chữ quản lý. Managers thường là often want to check the dedication for work. Sự tận tụy công việc, dedication, tận tâm công việc. Especially for the question. Đặc biệt là với, especially with the questions, với những câu hỏi về cái trạng thái hôn nhân, tình trạng hôn nhân, the marital status. Và cái chuyện mà độc thân là đôi khi là một bằng chứng. I think you need and here. And can link the two clauses, the two parts of an essay, you know. Cái chữ and nó dùng để trong một câu để mà nó gộp hai cái phần của một cái câu lại. And being single is somehow an evidence for 100% dedication. Chắc không? You sure? Chắc là single là sẽ tận tụy 100% không? Không hên xui nha. Somehow, okay, so use the word somehow. Okay, good. Một kiểu gì đó, nó có sự không chắc chắn đó. Okay, good. It's somehow an evidence for 100% dedication. While being married is it's like an adjective, you know, trạng thái hôn nhân được bị cưới nó phải có cái be, to be đằng trước nè. While being married with two children. Nhớ children là số nhiều, số ít là child. Singular is child, plural children. Can be a drawback, có thể là một bất lợi. Thì hỏi giờ tôi có 3 con mèo ở nhà được không? Anyway. Wait. Ok, vậy nếu mà cái view đầu tiên là của những người đồng tình nè, còn cái view thứ hai nó nên là của những người không đồng tình.
Xong rồi cuối cùng mình đưa ra cái đáp án là mình chọn cái bên nào. Nếu mà mình viết nghiêng về một bên á, thì là cái phần mình nghiêng về nó phải dài hơn cái phần mình không nghiêng về nha. So if you say you do not agree, so you have to write the part about you should not agree more than the part about you agree, you know. I agree that. How many children someone might have. Cái chỗ này, cái khúc này mình nghĩ là nên thay thế. I think this part you need to change somehow. Tại vì cái bài này Hồng Ngọc viết không đồng tình thì cái khúc này á, nó phải dài hơn, ít nhất là gấp rưỡi cái phần bên trên này là đồng tình nha. Basically, you said you do not agree, you need to write this part like much bigger than the part that you agree. I think you should rewrite. Thực sự là mình nghĩ là Ngọc nên viết lại cái phần này đi. Nên coi lại cái giọng văn nha, tránh cái vụ mà đại từ nhân xưng nha. Try to avoid using personal pronouns. I think you should rewrite. Miss Ngọc, I think we can do 1 hour today and then one more hour on Thursday maybe. Mình nên học rải ra nha, chứ học chụp lại 2 giờ thì mình nghĩ hơi bị nhiều quá. Viết cái phần mà mình đồng ý trước hả? Để cho nó đủ thời gian để mình tập trung hơn, tại vì lúc mà viết thì chị cũng không có định hình được, thành ra là trung hơi bị nhiều vô cái phần mà mình không đồng ý, đến lúc cái phần mà mình đồng ý cái tự nhiên mình không có thời gian á. Thì đó, bây giờ mình phải, nói chung là lúc đầu mình nhìn vô đồng tư, giờ nói tôi không đồng ý phải không? Thì là cái phần mình mà mình đồng ý, phần thân bài này mình phải viết ít thôi. Ví dụ như là cái khúc này viết đến cái chữ committed to work là hết rồi, tách nó ra chỗ này. Like you should eliminate this part because it's too long already. For the part about agree, then you can write about the part that you disagree, for example. Ủa nhưng mà mình có nên đưa cái phần mình đồng ý lên trước không em? Hay là You can say disagree first and agree second. It's up to you. Muốn sao cũng được. Muốn đồng ý trước hay là trong đồng ý trước đều được nha. Thì nếu mà cái đó là cái tiếp thôi, nếu mà chị viết cái chuyện mà chị đồng ý trước thì maybe là sẽ có nhiều thời gian để chị đầu tư hơn. Rồi còn cái phần không đồng ý thì thôi, còn nhiêu viết nhiêu, thời gian còn bao nhiêu thì viết bao nhiêu. Thì đó, có 40 phút thôi nha. Trời ơi, đừng có viết đó, nhiều quá. Chiến lược đó maybe nó hợp lý hơn, nó không bị kiểu là viết ít, cái chỗ nào mà mình không đồng thuận mình viết ít thôi. Trời ơi, viết dài quá một cái đoạn xong rồi có qua đoạn kia mới nói đến cái ý mà mình ủng hộ thôi, chết không đồng thuận không kịp thời gian đâu. Chịu làm bài task 2 trong bao nhiêu lâu vậy? Thay đổi chiến lược không thì vẫn 60 phút em, thì chị vẫn rồi chết rồi, cái bài này phải 40 phút hoặc nhưng mà đúng ra phải 35 phút là xong rồi. Ý là chị làm 60 phút bình thường như thi bình thường thôi, là cả hai. Ok. Cả hai 1 tiếng đồng hồ, cả hai bài giống như thi thiệt vậy thôi, chị làm giống như thi. Alright, you did it in 60 minutes, okay. Right, good. But I still feel like you should redo it. Yeah. Vẫn cảm thấy như là nó có quá nhiều đại từ nhân xưng mà nó có quá nhiều cái cần thay đổi, đặc biệt là về cấu trúc. I still feel like you need to rewrite from here, từ cái chỗ này nè, nên viết lại nè, from here to the end. Okay, maybe you should stop here. So see you on Thursday then. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.